Xin chào các bạn đã đến với H4The4 trên mục Fortech, series build PC 101, các cơ bản trong việc xây dựng một bộ PC hoàn chỉnh. Vậy những ai nên xem video này? Đó là các bạn yêu thích máy vi tính, đang muốn xây dựng cho mình một bộ PC, nhưng các bạn không biết phải bắt đầu từ đâu, chọn cấu hình ra làm sao, và hợp lý để giá tiền và hiệu năng ra làm sao. Thì video này sẽ là phần 1 với tiêu đề xác định phân khúc người dùng và hiệu năng của PC. Sau khi xem video này, các bạn có thể xác định được cho mình phân khúc người dùng bạn nằm là thuộc phân khúc nào, và bạn chọn ra cho mình được một cấu hình hợp lý mà bạn muốn PC của mình có thể làm được, để từ đó chọn ra được cấu hình phần cứng và giá tiền hợp lý với những gì mà bạn mong muốn. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến với phần các câu hỏi và hiểu lầm thường gặp. Thường thì các bạn đi mua máy tính sẽ có 3 dạng mà mình hay thấy và phổ biến. Đó là dạng thứ nhất, các bạn nói là em có 20 tới 30 triệu, em muốn mua máy PUBG chiến ở cấu hình max setting, các anh hãy build cho em với. Hai là các bạn có 30 đến 25 triệu, các bạn nói là em có muốn làm các tác vụ nhẹ như là Photoshop, em có chỉnh sửa phim, các anh, và nhưng mà phần lớn thời gian thì các em sẽ chơi PUBG, LOL, Overwatch ở cái mức cấu hình max setting, các anh hãy build váy cho em với. Thì đại loại các bạn ở dạng này, các bạn muốn có cái tầm tiền này, các bạn chơi game PUBG, Overwatch và các bạn muốn ở cái cấu hình là max setting. Dạng thứ hai thì cũng giống như dạng 1, nhưng mà lần này các bạn có cho thêm cấu hình phần cứng vào, tức là các bạn nói là em muốn có card màn hình GTX 1060 chẳng hạn, hoặc là các bạn nói là em muốn có con chip CPU i7 8700 của Felix. Thì đó là hai dạng trên mà là hai dạng phổ biến mình hay thấy. Ngoài ra còn một dạng thứ ba, dạng này khá là mới, đó là các bạn vừa muốn gaming vừa muốn streaming một lúc. Chẳng hạn như là em nói là em có muốn gaming ở PUBG và streaming ở cấu hình max setting và mượt. Thì đó là ba dạng phổ biến. Tuy nhiên thì ba dạng này các bạn đều có hai cái đặc điểm. Thứ nhất là các bạn đưa ra được nhu cầu của mình sử dụng là gì, nhưng nó vẫn chưa thực sự là chính xác. Thứ hai là các bạn chưa có một cái mức hiệu năng mà các bạn mong muốn. Cái hiệu năng mà bạn đưa ra nó chỉ là max setting đi với tầm tiền 25 triệu mà thôi. Và đó, thường thì các bạn thắc mắc rằng là vậy thì cái tầm tiền có đi với cái sức mạnh của máy hay không? Tức là tiền càng nhiều thì có phải là hiệu năng của máy càng cao hay không? Và nếu mà hai máy có cái sức mạnh ngang nhau thì cái tầm tiền của hai máy giống nhau không? Thì câu trả lời ở đây là có và cũng là không. Thì tại sao lại như vậy? Thì chúng ta sẽ đi đến cái phần thứ hai để biết thêm. Xác định bạn là ai. Thường thì phân khúc máy tính, mình thấy máy tính mua về có rất là nhiều việc để sử dụng. Nó có thể xem phim, đọc sách, chơi game, lướt web, hay là các bạn có thể làm các tác vụ Photoshop, edit phim. Nhưng có ba cái tác vụ chính mà cần rất là nhiều hiệu năng phần cứng của máy tính, đó là gaming, streaming và làm content creator. Vậy nên mình sẽ chia người dùng thành 3 phân khúc dựa trên các cái hiệu năng mà bạn sử dụng cái máy tính của mình vào việc gì nhiều nhất. Thứ nhất đó là về phân khúc người dùng phổ thông. Phân khúc này thường là các bạn dành phần lớn thời gian của mình cho những cái Microsoft Office, Word, Excel, hay là các người dùng văn phòng. Các bạn làm các cái phần mềm ở công ty của mình mà thôi. Thì với các bạn ở phân khúc người dùng phổ thông như thế này thì máy rất là đơn giản, chỉ cần từ 5 tới 10 triệu máy mới là các bạn đã có thể sử dụng hoàn toàn rất là mượt mà và đáp ứng được nhu cầu của bạn. Thứ hai là content creator. Các bạn này dùng máy tính để tạo ra một cái sản phẩm gì đấy. Với các bạn, máy tính là một cái công cụ việc làm kiếm cơm, thì các bạn dành phần lớn thời gian vào các tác vụ rất là nặng như là chỉnh sửa phim, encode phim, hoặc là vẽ một cái khung hình ngôi nhà, hoặc là làm một cái công việc animation nào đó. Và dạng thứ ba mà cũng là dạng mà mình nhắm tới nhiều nhất, đó là gamer. Và khi các bạn xác định mình là người dùng phân khúc gamer thì các bạn hãy chú ý cho mình là các bạn nằm trong loại gamer nào. Bởi vì có hai loại gamer, tức là các bạn muốn chơi game online là chính, bạn dành phần lớn thời gian của mình để chơi game online, như là bạn muốn chơi PUBG, Dota 2, LOL, Overwatch. Đây là những cái game online nhẹ. Và hoặc là các bạn xác định rằng là mình muốn chơi những cái game nặng, những cái game 3A như là The Witcher 3 này, Assassin's Creed này, Battlefield này. Vì những cái game 3A này đòi hỏi cấu hình phần cứng nặng hơn là game online, nên là các bạn phải xác định rõ ràng là khi mua máy về các bạn sẽ chơi loại game nào nhiều hơn, để từ đó có thể xác định được là mua cái máy nào sẽ tốt hơn. Okay. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến với phần chọn hiệu năng của máy tính. Vậy trước khi chọn hiệu năng của máy tính thì các bạn phải đặt ra câu hỏi là tại sao lại phải chọn hiệu năng của máy tính đầu tiên khi xây dựng một bộ máy tính mà không phải là những cái khác, mà tại sao hiệu năng nó lại quan trọng đến như vậy. Vậy thì cho các bạn một ví dụ đơn giản là về điện thoại. Điện thoại thì sẽ có nhiều phân khúc như là flagship, chúng ta có Note 8, hoặc là phân khúc tầm trung, hoặc là phân khúc phổ thông. Với mỗi phân khúc này nó sẽ có một cái tầm tiền nhất định, và các bạn chỉ cần việc tăng cái giá tiền lên thì các bạn sẽ có một cái phân khúc tốt hơn. Và phân khúc càng cao thì giá tiền càng cao, đồng nghĩa với hiệu năng mà cái điện thoại của bạn mang lại
nó sẽ càng tốt. Cũng giống như điện thoại thì máy tính cũng được chia thành nhiều phân khúc, và cái phân khúc càng cao thì sức mạnh càng cao. Tuy nhiên có một điều khác biệt với điện thoại đặc biệt hơn nữa, đó là máy tính các bạn có thể thay đổi linh kiện tùy theo nhu cầu của người dùng. Và điều này dẫn đến sức mạnh của mỗi máy tính sẽ khác nhau, dẫn đến giá thành cũng sẽ khác nhau. Tuy nhiên đôi lúc hai máy có cùng giá thành nhưng sức mạnh của nó lại khác nhau tùy vào tác vụ lại sử dụng. Mình sẽ cho các bạn một cái ví dụ rất là đơn giản. Ví dụ như mình là người chơi game, mình chỉ muốn chơi game hoàn toàn thôi, thì khi mà mình có một bộ máy, mình có bộ máy 30 triệu, mình sẽ có i7 8700K, mình sẽ có card màn hình 1080 và mình sẽ có 16GB RAM. Và bạn mình nó cũng có máy 30 triệu nhưng nó là content creator, nó làm content creator và streaming, thì nó sẽ có máy là Ryzen 7 1008X, nó có tới 32GB RAM thay vì máy mình chỉ có 16GB RAM, và nó có card màn hình 1070, không bằng máy mình card màn hình 1080. Điều này dẫn đến khi mà mình chơi game thì máy mình sẽ cho một cái sức mạnh vượt trội hơn máy của bạn mình, mượt mà hơn. Tuy nhiên là nếu khi mà máy mình streaming hoặc là làm các tác vụ content creator thì máy của bạn mình nó sẽ cho ra những cái hiệu quả tốt hơn. Đó là lý do tại sao khi mà bạn đi mua máy, bạn phải lựa chọn được hiệu năng mà mình mong muốn nhất, để từ đó chọn các cái linh kiện phần cứng phù hợp với cái hiệu năng mà bạn muốn, tránh cái việc mà bạn mua cái phần cứng không đáp ứng được cái nhu cầu mà bạn mong muốn. Trước khi đi vào chọn hiệu năng của máy tính thì chúng ta phải hiểu là hiệu năng là gì và nó được đo như thế nào. Nếu nói về content creator thì hiệu năng của máy tính được đo bằng tốc độ của nó xử lý một tác vụ hoàn chỉnh. Vậy khi mà nó xử lý một tác vụ hoàn chỉnh càng nặng mà nó xử lý càng nhanh thì tức là máy tính càng mạnh. Giống như điện thoại thì có Antutu để đo benchmark, máy tính cũng vậy, máy tính cũng có những phần mềm để đo benchmark khi xử lý các tác vụ nặng, ví dụ như Cinebench, ví dụ như Firestrike, hoặc là nó có Adobe Premiere. Còn nếu nói về game thì dùng để đo hiệu năng của một máy tính khi chơi game mà các game thủ hay xài, đó chính là FPS, tức là frame per second. Một máy chơi game khi chơi game cho ra một FPS càng cao tức là máy càng mạnh. Tuy nhiên FPS cao không thôi thì vẫn chưa đủ. Để có một trải nghiệm mượt mà nhất khi mà bạn chơi game thì phải cần có sự kết hợp của 3 yếu tố. Đó chính là FPS, màn hình, và trong màn hình thì chúng ta có 2 yếu tố nhỏ hơn, đó là độ phân giải screen resolution và tần số quét là refresh hertz. Sau màn hình thì chúng ta sẽ có setting chỉnh càng cao thì càng đẹp. Vậy khi mà một máy tính càng mạnh sẽ là sự kết hợp đồng đều của 3 yếu tố này, lúc đó một game thủ chơi game sẽ có trải nghiệm mượt mà và tốt nhất. Vậy nếu các bạn chưa biết gì về FPS, screen resolution hoặc là setting, và tại sao lại cần phải có sự liên kết giữa 3 yếu tố này để có được một trải nghiệm chơi game mượt mà nhất, thì ở dưới phần link description mình đã có cho các bạn một đường link, các bạn có thể click vào đây để xem một cái phần video khác. Trong video này mình đã giải thích rất là rõ ràng về sự liên kết và quan hệ giữa 3 yếu tố này và tại sao nó lại quan trọng đến như vậy khi mà một người muốn mua một máy tính chơi game cần phải biết. Và sau đây chúng ta sẽ đi đến với việc chọn phân khúc hiệu năng phổ biến mà mọi người, các gamer hay chọn. Các bạn hãy xem và sau đó chọn ra cho mình một phân khúc hiệu năng mà bạn mong muốn. Ví dụ ở màn hình Full HD chúng ta sẽ có mức tần số quét là 60 và 144 Hz. Về setting thì chúng ta sẽ có 3 mức phổ biến như là medium, low và ultra high. Ultra high sẽ là cao nhất. Và về FPS chúng ta sẽ có 60 fps, 120 fps, đôi khi chúng ta có thể có 144 fps. Tương tự với mức setting như vậy nhưng chúng ta sẽ có màn hình là 2K và 1440p và 4K. Tuy nhiên thì 4K và 1440p sẽ cho các bạn gamer rất là hardcore, vì các bạn này máy để có thể chơi được những cái mức cấu hình này sẽ có thể lên tới 50 triệu, 100 triệu. Thường thì ở mức cấu hình bình thường thì chúng ta sẽ chỉ chọn màn Full HD mà thôi. Sau khi chọn được hiệu năng mà bạn mong muốn thì bây giờ hãy gộp tất cả lại với nhau. Ví dụ như phân khúc người dùng là mình muốn chơi game 3A, ví dụ như các game là The Witcher 3, mình muốn chơi Assassin's Creed hoặc là mình muốn chơi Battlefield. Kết hợp với mình muốn chơi những game này ở mức màn hình của mình là màn hình Full HD, mình muốn màn hình của mình có tần số quét là 60 Hz và mình muốn chơi những cái game này ở mức hiệu chỉnh tối đa luôn là max setting ultra, và cấu hình FPS mà mình mong muốn cho máy cho ra được là 60. Sau khi kết hợp hai điều này lại với nhau thì các bạn đã có thể hình dung ra được là máy của bạn sẽ phải làm gì rồi, đúng không nào? Bây giờ chỉ việc đi kiếm máy và linh kiện phù hợp để đáp ứng được cái nhu cầu này mà thôi. Có một số bạn cho rằng là khi mà build PC thì không cần phải quá là chi tiết như vậy. Mua máy như thế nào, chơi game là được.
mượt là được. Màn hình thì không cần phải là nhiều tần số quét hay là không có tần số quét, chỉ là màn hình thôi. Và khi chiến game thì max setting là được. Điều này thì mình có thể đồng ý khi mà bạn bỏ ra 10 tới 15 triệu mua một cái máy về, và khi mà bạn mong đợi là bạn chỉ chơi game như một hình thức giải trí. Nhưng khi với các bạn làm content creator, các tác vụ nặng, hoặc là các bạn chơi game streaming, gaming, các bạn đã sẵn sàng bỏ ra 30 tới 50 triệu để mua một bộ máy về, thì các bạn phải mong đợi có một cái máy hoàn thiện và tốt nhất với cái giá tiền mà bạn bỏ ra có thể đạt được, đúng không? Cái đó gọi là price performance. Và nếu mà nói về khi mà bạn đi mua máy vi tính, bạn ra cửa hàng, bạn có một cái yêu cầu xác định về hiệu năng của máy tính một cách đầy đủ và rõ nhất, thì sẽ rất là dễ cho người tư vấn, người ta có thể tư vấn cho bạn một cách đúng nhất và hợp nhất với cái nhu cầu của bạn, là cái thứ nhất. Cái thứ hai, nếu bạn hiểu về máy tính của mình, bạn muốn mong đợi gì được từ máy tính, thì điều này sẽ giúp cho bạn tự tin hơn trong việc đi mua và chọn ra các cái linh kiện phù hợp, để không bị quá là rối khi mà có rất là nhiều cái sự trợ giúp ở trên mạng. Ví dụ như máy mượt 20 triệu, chơi mượt PUBG ở max setting, thì 20 triệu có rất là nhiều cái cách chọn linh kiện để làm được điều này, 10-20 cách. Thì điều này nó quá là rộng, làm cho bạn, nếu mà bạn là người mới thì bạn sẽ bị rối, bạn không thể nào nắm hết được. Nhưng nếu bạn có một cái xác định vị thật sự là rõ ràng như vậy, thì sẽ giới hạn cái sự chọn lựa này xuống và làm cho bạn cảm thấy tự tin hơn và tránh bị rối khi mà đi mua máy tính. Như vậy mình xin kết thúc video phần 1 này ở đây, và kỳ tới chúng ta sẽ đi với việc chọn linh kiện và giá tiền. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video này. Nếu thấy thích, hãy bấm nút like và chia sẻ cho các bạn của bạn. Nếu các bạn thấy video hữu ích và muốn xem thêm nhiều video như vậy, hãy bấm nút subscribe cho mình nhé. Đây là nguồn sống và cũng là nguồn động lực to lớn cho kênh có thể phát triển hơn trong tương lai. Và nếu các bạn có đóng góp ý kiến hay có bình luận gì thì hãy để lại comment của các bạn ở dưới phần bình luận cho mình nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại ở các video tới. See ya!